Rồi, cảm ơn quý anh chị các bạn đã trở lại với kênh của Nhiên ha. Em là Nhiên và em chia sẻ cuộc sống Bình Phước. Hôm nay đi giao hàng và có nói chuyện với một cái chị khách hàng. Chị này thì có con học năm nhất. Chị hỏi mình một câu rất là hay. Bây giờ cho con chị đi làm hay cho nó chỉ học thôi, chị nuôi nó? Ý là cho bé đi làm thêm á các bạn. Thì em có nói là quan điểm cá nhân của em á, khi mà đi học như vậy xa nhà phải cho đi làm thêm. Để làm cái gì? Để nó biết được đi làm kiếm tiền cực khổ như thế nào hả? Và nó biết quý trọng cái đồng tiền. Cái nữa là khi mà đi làm á, nó sẽ tiếp xúc với nhiều người và cái kỹ năng giao tiếp của nó sẽ được cải thiện. Rồi khi mà nó đi làm lương thấp, làm cực, rồi bị đồng nghiệp nói xấu, rồi chủ chèn ép, khách hàng nhục mạ, vân vân các kiểu, quý anh chị các bạn đừng có sợ. Và những cái trường hợp đó sẽ giúp cho con của quý anh chị và các bạn được tăng nghị lực. Cuộc đời mà đâu bao giờ nó bằng phẳng đâu. Khi mà quý anh chị các bạn ra đời á, sớm hay muộn gì cũng gặp bất công, nên cộng long nó không có thẳng. Nên cho các con tự lập từ nhỏ. Giống như mình nuôi con gà vậy á. Giờ anh chị các bạn thấy con gà công nghiệp không? Nó nằm trong chuồng, tới giờ cho ăn, tới giờ cho uống, tới giờ dọn vệ sinh sạch sẽ. Nó không có phải lo nghĩ và không phải đi bới mồi tìm thức ăn. Có những con gà công nghiệp nó thả ra là nó nằm chỗ, nó không chạy luôn. Trong khi đó con gà thả vườn hay con gà rừng, nó phải tự kiếm ăn. Không tự kiếm ăn thì nó sẽ bị đói. Vậy thôi. Nuôi con cũng vậy. Quý anh chị thương con, lo cho con và nghĩ là mình sẽ chu cấp cho nó các thứ. Nói chung là mình nhân danh tình yêu. Mình thương con, mình làm cho con, mình làm giùm con, không để cho con khổ. Nhưng quý anh chị các bạn có bao giờ nghĩ mình có bao giờ mình sống hoài để mình làm cho nó và mình lo cho nó không? Chưa kể nó nhỏ thì cái đòi hỏi, cái nhu cầu của nó khác và mình đáp ứng được, bằng mọi giá mình đáp ứng cho nó được. Nhưng đến một cái thời điểm nó đòi những cái món và nó làm những cái việc mà mình gọi là không đáp ứng được cho nó thì sao? Quý anh chị và các bạn cứ ấy nha ha. Nên mình khuyên chân thành là quý anh chị các bạn nên cho bé đi làm ha. Và phải cho con tự lập từ nhỏ, làm theo mức tuổi, chứ mình không làm giùm. Và mình chỉ đáp ứng cho bé những cái gọi là đúng, cần thiết thì mình cho, còn không đúng là mình ngắt hẳn từ nhỏ luôn. Người ta có câu là uống măng thì nó dễ hơn uống tre. Khi một đứa trẻ mình cho nó tự lập từ nhỏ thì sau này á, cuộc đời mà ai biết được mình chết lúc nào, đúng không? Khi mà nó là con gà công nghiệp á, và mình không ở bên cạnh nó, và nó không tự bơi, không tự kiếm ăn, không tự làm được á, thì nó là người khổ nhất. Rồi nếu mà may mắn quý anh chị các bạn sống đời lột da theo nó, giết tới nó lấy chồng, sinh con, lấy vợ chẳng hạn, đúng không? Nhưng rồi quý anh chị các bạn cũng sẽ chết. Nên phải cho nó tự lập. Bây giờ nó còn nhỏ, nó đi làm, nó va chạm, nó cực, nhưng mà sau này nó sẽ lo được cho bản thân nó và nó lo được cho gia đình nó. Và quý anh chị các bạn nếu may mắn vẫn được nó lo, gọi là hưởng ké phước của con cái tí xíu. Còn không, quý anh chị sẽ khổ cả đời. Em đã từng gặp những cái trường hợp nuôi con, lo cho con, rồi sau này nó lớn lên, nó gặp cái đám xấu, nó đi chơi chung, rồi nó nghiện hút, rồi nó trộm cắp, rồi nó đi tù.
Rồi lúc đó trách tại sao tôi lo cho nó như vậy, tôi không có làm cái gì xấu, không hại ai, không a bê các kiểu, nhưng mà con tôi nó lại như vậy, tại sao tôi xui như vậy đó. Nhưng mà nhìn kỹ lại không phải là quý anh chị các bạn xui đâu, mình làm cái gì cũng vậy, cũng là do bản thân mình làm, và bản thân mình chưa đủ hiểu biết đó, và mình thương, gọi là thương không có đúng, cuối cùng thành ra mình thương con hay mình hại con đó. Quý anh chị các bạn phải hiểu. Em có đọc một cái cuốn là Vô cùng tàn nhẫn và vô cùng yêu thương. Cuốn đó là một bà mẹ Trung Quốc và nuôi con theo kiểu Do Thái. Quý anh chị các bạn nếu mà có điều kiện mua cuốn đó về đọc, tại vì Trung Quốc là họ lo cho con giống như vua vậy, những ông vua con á, nên họ nuôi con theo cái kiểu truyền thống của họ là hỏng hết, hỏng cả một thế hệ. Quý anh chị các bạn nhìn đi, ở Việt Nam mình cũng vậy, rất là nhiều người con cái là bị lỗi, bị này kia nọ các thứ, mà những nhà có tiền họ sẽ chiều con kiểu có tiền, và những nhà nghèo lại chiều con theo kiểu nghèo, cuối cùng là hại cái đứa nhỏ, rồi nó lớn lên nó hại gia đình, nó hại bản thân nó hại luôn cả cái xã hội. Nên quý anh chị các bạn, mình khuyên một điều là hãy để cho con trưởng thành và con tự lập từ bé. Rồi, chia sẻ cũng dài rồi, thôi cảm ơn quý anh chị các bạn đã lắng nghe em nói lãm nhảm nãy giờ ha. Cây cối xanh tươi thì cũng mát mẻ một tí, hoa lá này hoa dại một ven đường thôi cả nhà, nhưng mà em thấy nó đẹp đó. Cả nhà nghe em nói á, nếu mà thấy được thì cho em một like, còn thấy không được thì cứ nhấn dislike đó. Hãy ủng hộ kênh em, nghe em nói nhảm nha. Rồi, cảm ơn quý anh chị các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại quý anh chị các bạn ở các video sau ha. Hãy nhớ nhấn like và subscribe kênh em ha. Rồi, chúc quý anh chị và các bạn ngày mới vui vẻ và hạnh phúc, và có thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Nhớ hãy cho con tự lập, mình thương con đúng cách chứ mình đừng hại con, và nhân danh tình yêu để mà lo cho con, bảo bọc giùm con, làm con. Cuối cùng người chịu khổ là bản thân nó, và có khi nó khổ làm khổ luôn cả mình. Rồi, cảm ơn quý anh chị các bạn lần nữa ha. Hẹn gặp lại ở các video sau. Bye bye.